xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với chế độ của mình. Mình là Dũng Say Xỉn. Một nửa tháng nay mình đi chơi say xỉn suốt ngày, hôm nay hết tiền rồi. Phải lên hàng xóm mượn con chó đi bán để lấy tiền nhậu tiếp. Bây giờ bắt đầu mình đi đây. Mày hết tiền rồi, còn điếu thuốc nào hút không đây? Còn điếu thuốc hút cho đo tình ngủ. Nhà có ai không nhỉ? Không có ai nhà cả. Mình vào kiếm mượn tạm con chó vắt. Mượn tạm con chó đi bán lấy tiền nhậu. Phải bắt được con chó này. Này tao quyết định phải bắt được mồi. Thôi ngủ lắm rồi tao chèn mồi. Cống nước chuột nhá, nằm im. Nằm im ngoan. Nằm im ngoan ngoan nhá. Ngoan. Im, nằm xuống. Mày nó bự, tao phục mãi mày không bắt được rồi. Nay tao không có ai nhà, tao mới bắt được mày. Tao mày. Chị ta rồi cửa khóa vác cái nhớ được ra đây. Nó đá nhỉ. À đây rồi. Đây rồi. Không bung được rồi. Cửa bao này thấp quá đấy. Ôi, cửa bao cao quá nhỉ. À, đặt con chó như thế nào. Mày lên có chủ về đấy. Chủ về chết. Còn sự tôi tàn nữa. Đừng có ai nhé. Không đi ra đây. Quá
hay không nhỉ? Bắt con chó ăn trộm có nhìn thấy không? Tháng này tiền hết, hôm nay uống rượu sách đậu phộng với bò khô sách là sách thế nào đấy, một mình ngồi giữa đất ủy ban có sống luôn. Uống say hẳn cuộc đời về đỡ khổ. À, rượu ngon. Áo à, áo à. À, nhưng mà đặt vào cái này cho nó sạch sẽ đi nhỉ. Nát thì nát rất, nhưng mà sống những cái cuộc đời này vô nó khinh mình khổ. Uống rượu vào cho nó đời nó bỏ cái nỗi buồn của mình ấy. Buồn hết cả cuộc đời. Rượu ấy là trẻ mà say suốt ngày khéo vợ nó còn bỏ. Bỏ đi bây giờ con ai nuôi. Chết đấy. Thôi, khả năng uống nốt chai rượu này từ mai tu chí làm ăn, không đi ngát nữa. Nốt chai này, hứa uống nốt chai này, uống hai hôm nữa chết. Nốt một chai này đi về nhà ngủ một giấc. Hôm nay rượu ngon hơn hôm qua. Khổ, nhà không có tiền. Ăn đậu phộng với bò khô thế này thì chết thế nào được. Từ giờ tao uống nốt một tí rượu này nha, là tao hứa từ ngày mai tao bỏ rượu, tao về sống với vợ con tao đàng hoàng. Tao hứa tao làm được. Mẹ hết đi, đéo ăn á. Tao đi về. À mà cầm cái này về cho con đi nhỉ. Còn tiền mình mất tiền mua đấy. Cầm cái này về cho con.